đi lâm sàng chúng ta gặp nhiều trường hợp tắc mật. Một trong những nguyên nhân thường gặp của tắc mật là ung thư. Ung thư này có thể là ung thư gan, ung thư đường mật, ung thư túi mật, ung thư tụy, có thể là bóng pate, có thể ung thư có tạng lân cận nó di căn hạch, nó chèn ép vào trong cái cuống gan. Thì khoảng 80% các trường hợp tắc mật do ung thư, 80% các trường hợp tắc mật do ung thư thì chúng ta không giải quyết triệt để được, không có phẫu thuật triệt căn được. Thì trong những trường hợp đó chúng ta làm cái gì cho bệnh nhân? Chúng ta sẽ điều trị thuyên giảm. Mục đích của điều trị thuyên giảm trong tắc mật, mục đích chính là gì? Là chúng ta sẽ giải áp cái đường mật. Giải áp đường mật là sao? Là chúng ta làm cho cái dịch mật nó không bị ứ lại nữa, thì ta gọi là giải áp. Tại sao phải giải áp đường mật? Thì có hai mục đích chính. Mục đích thứ nhất, quan trọng nhất là để chúng ta bảo tồn cái chức năng gan. Các bạn biết là nếu tắc mật lâu ngày quá, đặc biệt là nếu tắc mật có kèm theo nhiễm trùng, đặc biệt là những bệnh nhân nào có bệnh lý gan có sẵn, suy gan có sẵn, thì cái tình trạng tắc mật nó có thể dẫn đến suy nặng tế bào gan nặng thêm, và một số trường hợp có thể dẫn đến một cái biến chứng rất nặng mà tỷ lệ tử vong rất cao là hội chứng gan thận. Cho nên mục đích chính của giải áp đường mật, mục đích chính điều trị thuyên giảm của tắc mật, cái phương pháp điều trị thuyên giảm, mục đích chính của điều trị thuyên giảm bệnh nhân tắc mật mà không phẫu thuật triệt căn được là giải áp mật. Một. Thứ hai nữa là gì? Nếu là giải áp mật thì mục đích chính của giải áp mật là gì? Là để bảo tồn cái chức năng gan, để làm cho cái gan nó không bị suy nặng thêm. Mục đích thứ nhì của giải áp đường mật là để hỗ trợ chức năng tiêu hóa. Tại vì sao? Nếu tắc mật thì dịch mật nó không có vào được trong lòng của ruột, mà không vào được trong lòng của ruột thì cái quá trình tiêu hóa, đặc biệt là quá trình tiêu hóa và hấp thụ các chất mỡ nó sẽ bị ảnh hưởng. Nên cho nên nhớ có hai mục đích để giải áp mật, là thứ nhất là bảo tồn chức năng gan, thứ hai hỗ trợ chức năng tiêu hóa. Rồi, đầu tiên ta cần biết như thế mục đích. Thứ hai nữa là có bao nhiêu phương pháp giải áp đường mật. Nói tóm lại là chúng ta nhớ trong đầu là có 3 phương pháp: giải áp ngã trên, giải áp ngã giữa và giải áp ngã dưới. Giải áp ngã trên là gì? Là chúng ta sẽ đặt một cái ống dẫn, xuyên qua da, xuyên qua thành ngực, xuyên qua dung mô gan vào trong cái ống mật, và trong cái ống mật ở phía trên chỗ tắc đấy. Xuyên qua da nè, xuyên qua thành ngực nè, xuyên qua gan, xuyên qua da, thành ngực, xuyên qua gan vào trong cái ống mật ở phía trên chỗ tắc. Ta gọi là dẫn lưu đường mật xuyên gan qua da, hay từ viết tắt là PTBD. B phở, T, B bò, D. Viết tắt của tiếng Anh là gì? B là bơ, tôi thấy nè. T là gì? Transhepatic là xuyên qua gan. Transhepatic. Hay là gì nữa? B là gì? Để bò là gì? Bile duct. Rồi D cuối cùng là gì? Renal. Rồi viết tắt những chữ này: B, D, B, E. Đó là phương pháp giải áp đường mật theo ngã trên qua da, qua thành ngực. Phương pháp còn ngã giữa là gì? Chúng ta can thiệp qua cái ngã thành bụng, nó can thiệp vào trong túi mật, can thiệp vào trong ống mật chủ ngã giữa, vào đây, hoặc là vào đây, để qua thành bụng, qua ngã thành bụng. Có thể mổ mở, có thể mổ nội soi, ta sẽ bàn cái này sau. Thứ ba nữa là can thiệp giải áp đường mật qua ngã dưới. Ngã dưới là gì? ERCP. Người ta sẽ đặt một cái ống nội soi dạ dày tá tràng. Rồi gì nữa? Đưa cái ống, qua khỏi cái chỗ hẹp, đưa một cái ống qua khỏi chỗ hẹp, làm như một cái nòng, ta gọi là đặt stent đường mật. Đặt
tắc nồng, đường mật qua ngã ERCP. Đấy, có 3 phương pháp, giải áp đường mật. Tùy vào cái trang thiết bị hiện có của bệnh viện, tùy vào cái thể trạng của bệnh nhân nha, mà mỗi phương pháp nó sẽ được chọn lựa bởi bệnh viện này thì lại nghiêng về phương pháp này, bệnh viện khác nghiêng về phương pháp khác. Tuy nhiên chúng ta cũng nên biết là mỗi phương pháp nó có những ưu điểm, khuyết điểm, có những chỉ định và chống chỉ định riêng. Ví dụ ERCP thì cũng có chống chỉ định của ERCP, nắm được chưa? Mổ mở hay mổ nội soi qua áp thành bụng cũng có những chống chỉ định của mổ mở hay mổ nội soi. Rồi cái BTPD cũng có chống chỉ định của BTPD, cho nên tùy thuộc vào bệnh nhân mà bị tắc mật cần giải áp đường mật đấy, có những chỉ định và chống chỉ định nào đối với từng phương pháp. Thứ hai nữa là cái bệnh viện của bệnh nhân nào đó là có những trang thiết bị gì. Ví dụ không có anh này thì bắt buộc là phải làm anh này hoặc anh này, còn nếu không có bệnh viện không có anh này bắt buộc phải làm anh này hoặc anh này, vân vân. Cho nên là cái chọn lựa phương pháp đó nó sẽ linh động tùy thuộc vào bệnh nhân, tùy thuộc vào bệnh viện, tùy thuộc vào đầu cũ tay nghề của thầy thuốc. Như vậy thì trong 3 phương pháp này, phương pháp nào là phương pháp xâm lớn? Cả 3 phương pháp đều có cách xâm lớn hết, không có nào không xâm lớn. Trong 3 anh này thì anh nào có thể dẫn lưu được, có thể bảo tồn được chức năng tiêu hóa, có thể hỗ trợ chức năng tiêu hóa, có nghĩa là dịch vật có thể xuống được đường ruột. Anh này và anh này. Anh này thì dịch vật nó sẽ mất ra ngoài. Nắm được chưa? Vậy thì trong 2 mục đích của giải áp đường mật thì chỉ có anh này và anh này là bảo đảm được cả 2 mục đích đấy. Bảo đảm được cả 2 mục đích đấy. Thì cho nên là nếu bảo đảm được cả 2 mục đích thì tôi sẽ chọn anh này và anh này. Còn nếu như chống chỉ định anh này thì bắt buộc phải làm anh này. Ví dụ bệnh nhân chúng ta vừa mới trình xong có chống chỉ định gì của anh này? Rối loạn đông máu, chống chỉ định này. Bệnh nhân này có rối loạn máu không? Không. Tuy nhiên bệnh nhân này có cái tình trạng bụng bán bụng là một trong những chống chỉ định của BTPD. Tại vì sao? Nguyên tắc của BTPD là gì? Anh chọc qua da, qua thành ngực, xuyên qua gan vào trong đường mật ở trong gan. Anh chọc đó, anh để lưu cái dây dẫn lại thì lúc đó nó sẽ có hiện tượng dính giữa cái bề mặt gan và thành ngực. Dịch mật nếu có máu chảy hay dịch mật thì nó có dò ra ngoài, nó không có vào trong phân bụng. Còn trường hợp này có bụng bán thì sao? Bụng bán thì làm cho cái gan nó tách ra khỏi thành ngực, cho nên nó không có dính được. Không dính thì sao? Cái gan nó xê dịch khi nhân thở, cái lỗ đâm qua gan nó sẽ càng ngày nó càng lở miệng ra thì cái dịch mật ở đây nó sẽ dò vào trong bụng. Cho nên trường hợp vừa mới trình là không có chỉ định làm BTPD, tại vì bệnh nhân này có bán bụng. Rồi xem có chỉ định làm anh này không? Trường hợp này bụng bán di căn trong bụng hết rồi, cũng không có chỉ định mở bụng này. Cho nên có biết là làm với anh này là cái nòng qua ngã là nội soi mật tụy ngược dòng. Thì trong chỉ định của anh này là gì? Hẹp môn vị, đúng chưa? Hoặc là có nối tắc vị tràng, có nối tắc đường tiêu hóa, nghĩa là nối vị tràng với mỏng tràng. Hẹp môn vị thì 2 cái đấy là không thể nào đưa được ống soi tới cái D2 tá tràng được. Thứ 3 đó là gì? Có túi thừa ở tá tràng. Thứ 3 nữa là có túi thừa nào đó ở tá tràng. Thứ 4 nữa là bệnh nhân không hợp tác. Túi thừa tá tràng thì sao? Túi thừa tá tràng thì cái ống soi nó không đưa được vào tới cái chỗ đi này, mà đừng có đưa nhầm vào trong cái túi thừa thôi, cái gì nhầm cái túi thừa mà đưa vô. Đúng rồi, tốt, giỏi. Có một số bệnh viện người ta không, một số bệnh viện thì người ta làm cái này là không có gây mê, người ta chỉ tiền mê thôi. Thì hầu như bệnh viện này tất cả là gây mê hết. Nên cái chỉ định bệnh nhân không hợp tác đó là không có. Tuy nhiên có những bệnh nhân là ta kiên quyết là không cho đặt cái ống vào miệng, bệnh nhân ta ngủ được không cho đặt, thì lúc đó là phải ta chịu thôi. Thì ta không muốn làm cái đấy thì mình làm như thế có chuyện gì là ta sẽ kiện mình. Bệnh nhân phải đồng ý cái ký carbon mới được tiến hành làm cái phương pháp này. Bây giờ tôi không muốn đặt qua đường miệng, giờ cho tôi ngủ tôi cũng không muốn đặt, thì
có chịu thua. Thì cho nên cái đó là bệnh nhân không hợp tác, không chấp nhận, đó chỉ là chống chỉ định tương đối thôi. Còn tuyệt đối là gì? Tuyệt đối là hẹp môn vị, hẹp tá tràng là thua rồi, làm sao đưa qua được? Không có đưa qua được. Nhưng bệnh nhân loét môn vị, loét sơ chai tá tràng hẹp đó không đưa qua được. Có nối tắc đường tràng, nối tắc đường tiêu hóa rồi thì ông soi không thể nào tìm ra được cái D2 để mà qua để tới nó được hết. Thì ta sẽ đặt một cái nòng qua cái chỗ hẹp đấy. Cái nòng đó nó có hai loại, có nòng nhựa và nòng kim loại. Cái nòng nhựa thì cái thời gian nó gọi là patent, thời gian nó còn không được mật được á, là nó ngắn. Patent time là thời gian patent period, thời gian nó còn hoạt động, còn không mật được thì nó ngắn thôi. Còn nòng kim loại nó dài, nhưng mà nòng nhựa thì có vài trăm ngàn, trong khi nòng kim loại tới vài trăm đô. Cái thời gian mà để nòng nhựa là khoảng trung bình khoảng 3 tháng, còn nòng kim loại là khoảng 1 năm. Một năm cũng là thời gian sống còn của những bệnh nhân bị ung thư đường mật mà không có phẫu thuật triệt để, năm. Cho nên bệnh nhân này nếu có tiền khuyên bệnh nhân thôi đặt cái nòng kim loại. Thì còn nãy thầy nói cái nòng bằng nhựa thì cái thời gian đặt tối đa là 3 tháng. 3 tháng thì phải thay. Em thấy có một bệnh nhân đặt cái nòng nhựa mà 1 năm. Hay quá ha. Nhỏ. Bệnh nhân ở đâu? Tại cái ca đó phải ông không chịu, ông không chịu đi tái khám, ông không chịu làm phẫu thuật. Cái ca quấy bên RCB thành lấy ra. Đã 1 năm nay bị hại mà. Nó gọi là patent period, là cái thời gian cái nòng nó còn cái chức năng là thoát mật, tiêu thoát mật. Nha, nếu đặt cái nòng đó nó có thể gây ra biến chứng gì? Một là cái nòng nó bị xê dịch, tụt lên hoặc tụt xuống. Cũng giờ nó tụt lên thì nó không còn, thì u nó nằm bên dưới là nó hết cái tác dụng là nông có u rồi, đặt nòng rồi, còn nó rớt xuống dưới. Nha, hoặc là gì nữa nó xuyên thành. Cái là nòng nằm đây nó xuyên từ nằm trong gan, nằm ngoài, giống như nằm ở ngoài, nằm trong phân bụng. Nha, hoặc là nó bị bít bởi có u, bít tế bào ung thư nó xù, nó bít cái nòng luôn. Cho nên cái thời gian từ lúc đặt nòng cho đến lúc cái nòng nó còn chức năng vẫn lưu mật là ta gọi là thời gian hoạt động, thời gian hữu dụng, thời gian hữu dụng của cái nòng gọi là patent là period. Rồi, có thắc mắc gì không? Hiểu tới thế bệnh nhân này cân nhắc là ba này chắc chắn là chống chỉ định làm ngắn này, tại vì có dịch bán thì gan nó không thể dính được vào trong cái thành ngực nha, không dính được thì gan nó cứ xê dịch, nó dính thì sao nó đỡ xê dịch khi thở, không dính thì nó xê dịch thì nó sẽ cái lỗ nó xuyên qua cái dây cái ống dẫn, nó xuyên qua bề mặt gan, nó sẽ bị loét, lở ra, mở ra thì dịch vật nó sẽ dò ra bụng. Cho nên trường hợp vừa mới trình là chống chỉ định được, cũng chống chỉ định mở bụng luôn. Bệnh này mở bụng vô ích, nó có làm gì đâu. Trừ trường hợp tôi nói là tôi mở bụng để tôi lấy mẫu tế bào, lấy mẫu với khối bệnh để tôi triển khai quá trị thuyên giảm thì được, đồng ý nha. Có nhất là làm này, tại vì đã carcinomatosis rồi, quá trị cũng không ăn thua gì đó, nên không có làm này. Ưu tiên nhất bệnh nhân vừa mới trình vẫn là này số 1. Số 2, phẫu này là chống chỉ định nha. Rồi thao tác em.